Sử dụng những quả chuối chín. Sẽ tưới đều lên toàn bộ cây lan. Từ thân lá rễ sẽ có được những bông hoa nở tươi đẹp rực rỡ. Những cái đầu hút ở đây phát triển rất là tốt và bộ rễ thì rất là mạnh mẽ. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh Mẹo Vặt Cuộc Sống của mình. Hôm nay mình chia sẻ một cách làm phân bón mới giúp những cây lan hồ điệp khi các bạn trồng và chăm sóc tại nhà sẽ có được những bông hoa nở tươi đẹp rực rỡ. Và những chiếc lá khi đã phát triển thì rất là xanh tươi tốt. Và sự tuyệt vời từ phân hữu cơ sẽ cung cấp cho cây bộ rễ rất là khỏe mạnh. Với cách làm đơn giản của mình sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều trong việc chăm sóc những cây lan hồ điệp tại nhà. Giúp cho những cây lan hồ điệp khi chúng ta trồng sẽ phát triển một cách bền vững nhất là sử dụng những quả chuối chín để chúng ta làm phân bón hữu cơ cho cây. Và chúng ta chỉ sử dụng một quả chuối chín cho 1 lít nước. Và thành phần có trong quả chuối gồm có rất là nhiều vitamin nhóm B, vitamin C và các khoáng chất cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của những cây lan hồ điệp. Các bạn sẽ cho vào máy xay. Và sau đó chúng ta sẽ cho 1 lít nước vào. Và sau đó các bạn sẽ chuẩn bị để chúng ta lọc lấy nước và tưới cho những cây lan hồ điệp. Các bạn chuẩn bị những cái tấm vải như thế này để chúng ta lọc lấy nước. Và các bạn cho nước vào đây. Và các bạn sẽ cho nước này vào bình phun. Và các bạn sẽ tưới đều lên toàn bộ cây lan, từ thân lá rễ. Và đối với những cây lan hồ điệp, khi chúng ta dùng nước từ quả chuối sẽ giúp ích cho những cây lan sinh trưởng và phát triển rất là tốt. Vì trong thành phần của nước chuối có rất là nhiều vitamin nhóm B và vitamin C. Và thêm vào đó nó có những yếu tố trung vi lượng như là canxi, natri và kali. Và những chất đó nó sẽ giúp cho bộ rễ của cây lan phát triển rất là tốt. Và những cái đầu hút ra rất là to khỏe. Chúng ta nên ưu tiên dùng những loại phân hữu cơ sẽ giúp cho cây trồng bền và phát triển một cách bền vững nhất. Và thêm nữa là các chất có trong quả chuối là những chất hoàn toàn tự nhiên. Do đó khi các bạn dùng để tưới cho những cây lan hồ điệp thì chúng ta sẽ hoàn toàn yên tâm. Và khi các bạn dùng nước chuối để tưới cho những cây lan hồ điệp thì chúng ta sẽ tưới từ dưới mặt lá, tưới lên để giúp cho những lá lan khi chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà sẽ có điều kiện hấp thụ những phân bón tốt nhất. Vì ở dưới mặt lá tập trung rất là nhiều lỗ khí khổng. Do đó khi chúng ta tưới thì những cây lan hồ điệp sẽ hấp thụ phân bón rất là tốt. Và những thành phần có trong vỏ chuối sẽ cung cấp rất là nhiều khoáng chất cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của cây lan. Do đó những lá lan khi đã phát triển thì rất là xanh tươi. Và nó sẽ làm tăng đề kháng trên cây lan rất là nhiều. Và khi đó thì bộ rễ sẽ phát triển rất là tốt. Và đồng thời những chất có trong quả chuối nó cũng sẽ giúp ích cho những loại phân bón hóa học hoặc là những loại thuốc bảo vệ thực vật mà các bạn sử dụng cho những cây lan hồ điệp có sự tồn dư ở trong lá thân rễ cũng sẽ giảm đi rất là nhiều. Và nó là một trong những chất để giúp cho cây lan lấy lại cân bằng rất là nhanh. Và với những chất hữu cơ khi chúng ta dùng và chăm sóc tại nhà thì cây trồng sinh trưởng và phát triển rất là hoàn chỉnh. Thì các bạn sẽ tưới vào khoảng thời gian là trước 4 giờ chiều. Vì trong khoảng thời gian chiều mát
Chúng ta tưới nước chuối thì những cây lan hồ điệp sẽ hấp thụ phân bón rất là tốt. Và các bạn hạn chế tưới vào buổi tối. Vì trong thời gian buổi tối khi chúng ta tưới nhiệt độ xuống thấp và nước sẽ còn đọng trên những kẽ lá, nó sẽ tạo điều kiện cho những loại nấm bệnh gây hại trên những cây lan và làm cho cây lan hồ điệp rất là kém phát triển. Thực hiện tưới bằng nước chuối thì 2 tuần các bạn sẽ thực hiện tưới 1 lần. Còn nếu những cây nào mà kém phát triển thì chúng ta sẽ tưới 1 tuần 1 lần để giúp cho những cây kém phát triển mau phục hồi hơn. Và xen kẽ với những lần tưới nước chuối để làm phân bón cho cây thì các bạn vẫn chăm sóc và tưới nước bình thường. Và trong nước chuối có rất là nhiều protein, vitamin và các khoáng chất trung và vi lượng cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của những cây lan hồ điệp. Do đó khi chúng ta dùng nước chuối để tưới cho cây lan trong khoảng thời gian từ 3 tuần trở lên là các bạn sẽ thấy hiệu quả rõ rệt. Những cái đầu hút ở đây phát triển rất là tốt và bộ rễ thì rất là mạnh mẽ. Trồng và chăm sóc những cây lan hồ điệp tại nhà, chúng ta nên ưu tiên dùng phân hữu cơ để bón cho cây, sẽ giúp cho cây trồng phát triển tốt hơn. Và khi các bạn tưới thì chúng ta nên tưới vào cái phần chất trồng cho thật là ướt. Vì đối với lan hồ điệp thì độ ẩm phải chiếm từ 50 cho tới 80% độ ẩm thì cây lan sẽ sinh trưởng và phát triển rất là tốt. Còn nếu mà chúng ta để cây lan mà bị khô quá hoặc là trong điều kiện nắng nóng mà các bạn không cung cấp đủ nước thì những lá lan này sẽ dần trở nên bị vàng đi và làm cho cây lan bị mất sức sống rất là nhiều. Vì khi chúng ta trồng và chăm sóc trong điều kiện môi trường bên ngoài bị ảnh hưởng bởi nắng gió rất là nhiều, và một khi cây lan đã quen dần với môi trường mới thì cái sức đề kháng trong cây rất là lớn và sẽ giúp cho cây chống chọi được bệnh tật rất là nhiều. Các bạn xem những cái lá lan khi chúng ta chăm sóc bằng những loại phân hữu cơ thì những lá lan này rất là khỏe mạnh và cứng cáp. Đối với những cây lan hồ điệp đang có hoa thì các bạn không nên tưới vào hoa mà chúng ta sẽ tưới vào phần gốc, vì những cánh hoa này rất là mỏng và khi các bạn tưới thì sẽ làm hư cánh hoa. Và còn phần gốc này các bạn sẽ tưới đều lên toàn bộ từ thân lá rễ. Và khi chúng ta sử dụng nước từ quả chuối để tưới cho những cây lan hồ điệp thì những bông hoa khi chúng ta trồng và chăm sóc cũng sẽ tươi đẹp hơn rất là nhiều. Và các thành phần khoáng chất có trong nước chuối sẽ giúp cho bộ rễ phát triển rất là tốt. Các bạn xem những cái đầu hút mới ra rất là to và mập. Và đối với lan hồ điệp khi các bạn trồng và chăm sóc đầy đủ nước và phân bón hữu cơ thì những cái rễ này sẽ rất là to và bóng. Và do tính kháng khuẩn rất là cao nên khi các bạn dùng nước chuối để tưới cho những cây lan hồ điệp thì chúng ta sẽ ngăn ngừa và phòng chống được những vi khuẩn có hại trên cây lan. Và các thành phần có trong nước chuối đều là có tính hữu cơ tự nhiên. Do đó khi chúng ta trồng và chăm sóc lan hồ điệp tại nhà, các bạn cũng nên dùng nước chuối để chúng ta tưới định kỳ 2 tuần 1 lần. Và sẽ giúp cho những cây lan đang trong giai đoạn phát triển như thế này sẽ tốt hơn. Và đối với cây lan hồ điệp, rễ chính là miệng ăn. Do đó khi cây lan đã phát triển tốt và bộ rễ phát triển mạnh thì sức đề kháng của cây lan rất là tốt và cây sẽ trở nên mập mạp hơn rất là nhiều. Và khi các bạn chăm sóc bón phân tưới nước đầy đủ thì những cái lá lan này nó sẽ rất là mạnh mẽ và nó không có bị mềm. Và nó cũng sẽ làm cho những chiếc lá non khi mới lên sẽ rất là khỏe mạnh. Và đối với cây trồng tại nhà cũng không riêng gì cây hồ điệp, nước chính là nguồn quan trọng nhất để giúp cho sự sinh trưởng và phát triển của cây một cách rất là bền vững. Do đó khi chúng ta trồng lan hồ điệp, các bạn cũng đừng ngại mà dùng nước để chúng ta tưới lên lá. Vì tất cả những cây lan hồ điệp mình trồng tại nhà đều dùng nước tưới trực tiếp lên lá. Và do cây đã quen dần với môi trường mới rồi, do đó khi các bạn có sử dụng nước để tưới lên lá khoảng thời gian trước 9 giờ sáng và trước 4 giờ chiều thì những cây lan hồ điệp của chúng ta không có bị sao cả. Do đó các bạn cứ yên tâm dùng nước để chúng ta tưới lên lá một cách tự nhiên nhất. Và khi trồng những cây lan hồ điệp tại nhà, do loài cây này chịu ẩm rất là cao, và khi các bạn dùng nước để tưới cũng sẽ góp phần giúp cho đề kháng của cây lan phát triển rất là mạnh mẽ. Nước được cung cấp đầy đủ thì nó sẽ góp phần
giúp cho cây lan của các bạn lấy lại cân bằng rất là nhanh, và đồng thời nó cũng sẽ giảm cái sự tồn dư bớt đi từ những cái loại phân bón lá hoặc là những loại thuốc bảo vệ thực vật mà chúng ta sử dụng để bón cho cây. Và khi chúng ta dùng nước chuối để bón cho những cây lan hồ điệp thì những vitamin và khoáng chất có trong quả chuối sẽ giúp cho những lá lan hồ điệp xanh, bóng và cứng cáp hơn rất là nhiều. Và đồng thời cũng sẽ giúp cho những chiếc lá non khi mới ra khỏe mạnh hơn. Và thân cây thì sẽ mập mạp hơn. Và các protein và khoáng chất cần thiết có trong vỏ chuối cũng sẽ giúp cho cây lan hấp thụ tốt hơn, do đó góp phần làm cho bộ rễ phát triển rất là tốt. Và các chất hữu cơ đó là hoàn toàn tự nhiên, do đó các bạn yên tâm dùng. Và nó sẽ giúp cho cây trồng của chúng ta chống sốc rất là nhanh, lấy lại cân bằng hơn ở điều kiện môi trường bên ngoài. Và khi cây đã phát triển đầy đủ và chúng ta đã cung cấp được một cái lượng nước và lượng phân bón tốt, thì khi cây đã phát triển tốt là các bạn sẽ có được những bông hoa hồ điệp tươi và đẹp và rực rỡ. Và video mình cũng xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình các bạn nhớ like, chia sẻ và các bạn nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ tải lên cho các bạn xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công.